Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bông lan cà phê sữa dừa. Thì với cái công thức này Diễm thấy làm rất là đơn giản và dễ thành công nữa. Mình chỉ cần theo từng bước và mình chọn đúng loại bột thì mình sẽ làm ra được một chiếc bánh rất là thơm ngon luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bông lan này với Diễm nha. Về khuôn thì Diễm dùng khuôn oval, có chiều dài là 21, chiều ngang là 10 và chiều cao là 5 cm. Mình cho vào khuôn một muỗng cà phê dầu ha, và mình dùng cái cọ đó, mình trải cho dầu nó đều ở dưới cái đáy khuôn và trên thành khuôn luôn. Sau đó mình cắt giấy nướng bánh cho vừa dưới phần đế của khuôn, mình lót bên dưới và xung quanh cái thành. Thì có dầu giúp cho cái giấy nó cố định ở cái thành khuôn khi mình chế bột vào nó sẽ dễ dàng hơn. Với công thức này thì mình dùng 3 trứng gà, mỗi trứng Diễm cân luôn vỏ được từ khoảng 65 cho tới 68 gram. Mình sẽ tách lòng trắng và lòng đỏ ra, mình để riêng nha. Với cái cách tách lòng như vậy thì Diễm thấy cái bánh mình làm rất là dễ thành công. Đó, mình để riêng ra hai bên. Bây giờ mình đi pha cái hỗn hợp chất lỏng. Thì Diễm có 45 gram nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk. Cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Tiếp theo là 45 gram sữa đặc có đường, 20 gram dầu ăn, 3 gram cà phê hòa tan. Đây là cà phê đen hòa tan tức là không có đường hoặc sữa trong đó. Cái hũ Diễm dùng là hũ này. Mình cho vào thì mình khuấy lên cho đều có thể vừa khuấy thì nó cũng chưa có tan hẳn đâu. Mình để khoảng cỡ 5 phút thì nó sẽ tan ra đều hơn. Về bột thì mình cân ra 75 gram bột bánh bột bánh tức là bột mì luôn nha. Đây là cái túi bột mà Diễm dùng nè, thì mình mua trên cái bao bột mì nó có ghi như vậy. Nếu mà ở Việt Nam thì mình sử dụng bột làm bánh bông lan hoặc là bột mì số 8 nếu mà mình không tìm được cái bột này ha. Mình làm nóng lò nha, hai lửa trên và dưới, không bật quạt, nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F. Sau đó mình sẽ đi đánh bánh. Thì cái máy đánh trứng của Diễm Diễm sẽ dùng cái số 2 để Diễm đánh bông cái lòng trắng trứng. Cái máy này cái công suất của nó là 350W. Mình cho vào lòng trắng trứng 1/4 muỗng cà phê muối và mình bật máy lên mình đánh. Thì mình đánh cho cái lòng trắng này nó bong như là bọt xà phòng Diễm có canh thời gian thì nó khoảng 30 giây thôi ha. Đó, sau khi đánh bông như vậy thì bắt đầu mình cho đường. Lượng đường là 75 gram. Thì mình chia ra làm 3 cho tới 4 lần. Mình cho một lần vào mình đánh khoảng cỡ 10 giây rồi mình cho tiếp. Sau khi cho đường hết rồi thì mình đánh cho cái lòng trắng này nó bong cái dạng chớp mềm hoặc là chớp mềm trung bình cũng được. Thì Diễm canh thời gian nó khoảng 4 phút tổng cộng từ lúc mình cho đường. Sau đó mình sẽ cho từng cái lòng đỏ trứng gà vào không cần đánh lâu, chỉ cần mình thấy cái lòng đỏ nó tan đều là được. Thì thời gian tổng cộng khoảng 1 phút thôi à. Đó, mình thấy đều hết như vậy. Và cái hỗn hợp mình nó sẽ có một cái độ đặc sệt Thì lúc này mình cho bột vào, mình sẽ hạ máy xuống cái tốc độ thấp nhất luôn nha. Và mình chia ra làm 3 lần, 75 gram bột chia ra làm 3 lần cho vào từ từ. Và mình đánh chỉ khi mình thấy là bột nó tan đều thôi, không có nên đánh lâu Đó, bột nó đã đều hết như vậy. Mình dùng cái cây phết bột mình phết lại cái thành của cái thau. Sau khi cho bột vào mình thấy cái hỗn hợp mình nó đặc và nó sệt hơn. Tiếp theo mình lấy cái hỗn hợp chất lỏng, mình múc 1/3 cái lượng trứng mà mình đã đánh và có pha bột vào. Rồi mình trộn lên cho thật là đều Mình có thể dùng cái phương pháp phô hoặc là mình khuấy nhẹ cũng được, miễn sao mình thấy là trứng và cái hỗn hợp chất lỏng nó đều với nhau. Thì thời gian cũng khoảng cỡ 1 phút Thì mình cho ngược cái hỗn hợp này vào lại cái hỗn hợp trứng. Và lúc này mình sẽ dùng cái phương pháp phô và mình trộn cho hai cái hỗn hợp này nó thật là đều với nhau. Mình cũng lưu ý là mình đừng có trộn lâu quá, sẽ làm cho cái hỗn hợp nó bị loãng thì nó sẽ làm giảm cái độ nở của bánh. Sau đó mình cho liền vào trong khuôn và mình mang nướng nha. Bột nó sẽ có nhiều bọt khí, vì vậy mình khỏ nhẹ khoảng 3 tới 4 lần cho nó dỡ bớt bọt khí.
Và mình nướng bánh ở rãnh giữa của lò nha. Nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong khoảng thời gian từ 40 cho tới 45 phút. Nếu mà mình thích cái bánh của mình á, khi ăn nó có một cái độ ẩm thì mình dùng 40 phút. Còn nếu mình muốn nó khô ráo, nó dai á, thì mình nướng 45 phút. Mình không cần phải đợi cho bánh nguội ha, vừa lấy ra khỏi lò là mình rút bánh ra khỏi khuôn luôn. Và với cách làm này á, bánh nó không có bị xẹp hoặc là bị co lại sau khi nguội. Vừa nướng xong á, thì bánh rất là mềm. Bánh này á, mình có thể ăn nóng cũng được hoặc là mình để nguội cũng được luôn. Đó, Diễm sờ thử, mềm lắm luôn. Bánh này á, nếu mà mình muốn bắt bông kem á, thì mình nên nướng khoảng cỡ 43 phút cho cái bánh nó khô ráo tí xíu. Còn nếu mà mình thích ăn không á, thì mình nướng 40 phút Diễm thấy ngon. Bảo quản bằng cách là mình để nguội rồi mình bọc kín á, để sang ngày ăn vẫn ngon, không hề bị khô. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.